Chào mừng quý vị và các bạn trở lại với kênh của Hà Thanh. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu chuyện vô cùng thú vị và sâu sắc về bất hủ của ba người đồng đội trung thành. Đây là một câu chuyện lấy cảm hứng từ truyền thuyết dân gian châu Âu, ca ngợi đức tính dũng cảm, tình bạn không thể phá vỡ và sức mạnh của sự trung thực khi đối mặt với cám dỗ ma thuật và mưu mẹo lừa dối. Ngày xưa, có ba người lính không thể tách rời, một thượng sĩ, một hạ sĩ và một binh nhì, nổi tiếng vì lòng dũng cảm và mối quan hệ sâu đậm. Sau nhiều năm phục vụ vinh dự, họ xuất ngũ và quyết định cùng nhau chia vua thiên hạ. Dựa vào trí thông minh và sự đoàn kết của mình, một đêm lạnh giá, khi đang cắm trại trong khu rừng tối, một bà lão gầy yếu tiến đến đống lửa của họ. Ba người lính, với tinh thần hào hiệp, mời bà sưởi ấm và chia sẻ chút lương thực ít ỏi. Trước khi rời đi, bà lão, thực chất là một tiên nữ nhân từ, đã ban thưởng cho lòng tốt của họ. Bà tặng cho thượng sĩ một còi thần có thể triệu tập một quân đoàn lính được trang bị vũ khí đầy đủ. Bà tặng cho hạ sĩ một khăn trải bàn tự động phục vụ mà khi ra lệnh sẽ ngay lập tức có đầy đủ thức ăn, đồ uống hảo hạng. Bà tặng cho binh nhì một áo choàng bay có thể đưa người mặc đi bất cứ nơi đâu trên thế giới. Ba người bạn đồng ý chia sẻ những món quà và chỉ sử dụng chúng cho mục đích tốt. Họ sớm đến một thành phố lộng lẫy cho một vị vua cai trị, người có một nàng công chúa xinh đẹp nhưng vô cùng xảo quyệt. Công chúa nghe tin về những vật phẩm ma thuật của ba người lính, quyết tâm đánh cắp chúng. Nàng mời hạ sĩ đến một bữa tiệc sa man. Bằng sự quyến rũ, nàng tân bốc anh, giúp cho anh say, và trong lúc anh ngủ, nàng đã đánh cắp khăn trải bàn tự động, thay thế bằng một chiếc khăn thông thường. Hạ sĩ, hổ thẹn, trở về với các đồng đội. Dù thất vọng, thượng sĩ và binh nhì không hề bỏ rơi bạn. Thượng sĩ sau đó dũng cảm đi đến cung điện, tìm cách đòi lại chiếc khăn. Anh thể hiện sức mạnh của còi thần, triệu tập cả một đạo quân ngay trong phòng ngai vàng. Công chúa thấy sức mạnh áp đảo, giả vờ hối lỗi, tìm cách quyến rũ thượng sĩ, và dưới lớp vỏ của một cái ôm giả tạo, nàng đã đánh cắp còi thần, thay thế bằng một chiếc còi bình thường. Giờ đây, dù nản lòng nhưng vẫn đoàn kết, hai người đồng đội quay sang binh nhì. Họ thú nhận những mất mát và chờ đợi sự chê trách của anh. Thay vào đó, binh nhì, kiên quyết và trung thành, nói, để chúng ta đã hành động dại dột, nhưng tình bạn của chúng ta chưa mất. Tôi sẽ đi. Anh khoác áo choàng bay và bay thẳng đến cửa sổ phòng công chúa. Anh sử dụng sức mạnh của áo choàng để lẻn vào phòng công chúa, tìm thấy những món đồ bị đánh cắp, và với trái tim nặng trĩu, anh lấy lại cả ba, chiếc khăn trải bàn, chiếc còi và chiếc áo choàng của mình. Anh trở về với các bạn, cùng nhau, ba người lính trở lại gặp vua, vạch trần sự bội bạc và lợi dụng quyền lực của công chúa, và chứng minh sức mạnh đích thực của những món quà ma thuật đã được thu hồi. Công chúa bị trừng phạt thích đáng, còn nhà vua, ấn tượng trước lòng dũng cảm, sự trung thành và quyết tâm sửa chữa sai lầm của ba người lính, đã ban cho họ những vị trí danh dự trong triều đình. Họ sử dụng những món quà của mình một cách khôn ngoan và sống phần đời còn lại trong thịnh vượng, luôn ghi nhớ rằng dũng cảm không có ý nghĩa gì nếu không có sự trung thực. Và trung thực là nền tảng của tình bạn chân chính. Bài học truyền cảm hứng. Bài học cốt lõi là về sự chính trực và sức bền bỉ của một mối quan hệ bền chặt. Sự lừa dối của công chúa cho thấy cám dỗ thường nhắm vào những người trung thực, và một khoảnh khắc yếu lòng hoặc say xỉn có thể dẫn đến mất mát lớn. Tuy nhiên, việc những người lính từ chối đổ lỗi hay bỏ rơi nhau, đặc biệt sau những thất bại, thể hiện sức mạnh đích thực của tình bạn và sự tha thứ. Trên hết, câu chuyện nhấn mạnh rằng lòng dũng cảm phải đi đôi với sự cảnh giác không ngừng và sự trung thực kiên định để bảo vệ cả danh dự cá nhân và kho báu chung. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Đừng quên nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé.